đầu cuối lại cửu quyền thất tươi tàu ngõ đáp ơn bao bộ phân thành nơi con quy Phật tu hành cứu quyền thất tổ lòng thành chứng chi. Nam mô A Di Đà Phật. Sốt sốt nhà sáng muộn giết nồi ông chồng quần áo rách lối thôi bầy con ngơ ngác đòi phơ bừa lỗ nhỏ dành ngồi khua đổ mèo muốn nhờ chuông thao muộn rơi cho dền tưởng cho mồi làm thân đối khó gì tay hỏi kẻ phán cứu nạn trôi nạn trôi lúa ngập đôi còn xa điền chủ mau mau nghĩ tầng mà tới độ dân nghèo trong lúc tung giúp giùm kẻ vôi buổi vừa qua có ăn như huệ nhờ thân nó nghèo khổ bằng phu thật dữ an nếu đã xả thân thầm đạo đức mở lòng bố thí ngô cần ngỡ căng Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cung kính Phật. Cung kính Pháp. Cung kính dinh theo chúc ông thuần nhã nghe dừng nghe lèo qua bờ giác ngàn sấm treo rương màu nơi coi ta sầu bể khổ làng ngựa xe cắn vô tao nhân gây ra lắm nợ phong trần
rải tinh ngộ ấy hà quyết cơ dứt đèn đạo tâm sáng rực soi đường cầu tu cho đạt ngũ với gương trí huệ mà dương hài hùng làm cho chúng phục tùng chân lý trong sát thân giám thị lục căn đừng cho chúng tính lăng quăng ngoài thì chấp thủ mà ngăn lục trần phá ngô quân dứt lòng tham nghi ai cõi sân si cũng phải tạo trừ đem về giác tâm cho như kiên thân thì hiền dứt nghi trừ tử sanh đem thân hồi hướng gốc lành làm tối Phật tổ chi thành chi chân do mắt phải mơ đơn gió kép cùng kiên trì mà dẹp gai trong ngày nào đắc được lục thông giấc hồn cha mẹ tổ tông bài đời về cực lạc thanh thơi an dường ấy là ngày ba thượng công tu chúc cho đó dẹp mây mù dân vàng bất công phu vuông tròn đến ngày biên cạn non mòn tử ân đã trả trần còn tội căn nay ông nhập tử lan tăng trước sau tuy khác thiền căn dần đồng lòng tai nghe được tinh hồng tờ qua chữ gói lòng chia vui Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Buồn rơi mượn bút tay đề tu hành tâm đạo giữa kề tiền ban nào nào chẳng thấy có phan sắp điều lao khổ nghèo
một tay ta quá ngơ ăn bán nước nhà dân đàn nghe hướng mưa đàn thiên dinh bây giờ phải mượn cái kinh nói cho ba tấm mặt tình nghe không kêu thần ai gọi là ông cùng không có muốn ai hồng to Nam Mô A Di Đà Phật. Xong rồi. Em đã xong từ lâu rồi. Được. Không có thuộc bài đâu. Nam Mô A Di Đà Phật. Đầu cuối lại cửu quyền thất tươi tàu ngõ đáp ơn bao bộ phân thành nơi con quy Phật tu hành cứu quyền thất tổ lòng thành chứng chi lời Phật dạy từ bi bác ơi ấy và nhân từ quán đại mở mang hiếu trung con giữ gian toàn tự dài chẳng dám lăn lòn nhớ xưa sao hưởng đặng phước thừa của Phật hồn nhẹ nhàng vừa khỏi tử sanh nguyện đem công quả tu hành cứu trong trong tổ vàng sanh liền đài về Phật quốc ngày ngày an lạc cả giống dòng giải thoát lưng trầm rồi đem đạo pháp quyền thâm độ trong sanh trung hết lặng hết mây cả dạng vật đồng về Phật cầm trần liên trần áo anh gạt lường nguyện cầu chư Phật mười phương nét bàn tịch tịnh nó là đường vô sanh Nam